35 chọc vàng miễn phí là phần thưởng cao nhất mà một event ở trong game có thể mang lại cho những người chơi hoàn toàn miễn phí. Và trong video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về chuỗi sự kiện Halloween sắp tới hiện tại đang diễn ra ở Kingdom 1002 và có lẽ vài ngày nữa thôi sẽ cập bến Kingdom của các bạn. Kingdom 1002 luôn là Kingdom mà diễn ra những cái sự kiện trong game sớm hơn so với các Kingdom khác. Và hôm nay khi mình đăng nhập lại ở cái nick ở Kingdom này ấy, thì có một cái sự kiện dành cho những người chơi mà lâu chưa quay trở lại. Đó là chuỗi sự kiện sự trở lại của Đức Vua. Ở đây các bạn sẽ có 8 ngày đăng nhập và ở cái ngày cuối cùng các bạn sẽ nhận được phần thưởng là một vị tướng cam chìa vàng. Và ở đây mình chọn là CM, các bạn có thể chọn đổi phần thưởng ở đây. Và có khá nhiều vị tướng. Và mình cũng khá là chắc chắn là những vị tướng này sẽ không mắc đâu các bạn, mà chỉ cho các bạn có lẽ là 10 tượng mà thôi. Ngoài ra có một số cái phần thưởng như là cái tele này, ai mà lại không cần tele nhỉ. Và cái 10.000 cái huấn luyện quân đội. Thì nói chung là có cũng hơn không. Dưới đây có một số sự kiện nữa để các bạn nhận được các mốc phần thưởng này. Ở đây thì các bạn sẽ nhận được thêm 2 cái chọc vàng miễn phí nữa. Và các nhiệm vụ cũng khá là đơn giản thôi. Sự kiện này các bạn phải bỏ tiền ra để mua. Tổng cộng 15 đô các bạn sẽ nhận được 3.000 gem hơn. Và rất là nhiều tăng tốc mỗi loại. Và đặc biệt nhất đó là mình thấy có một cái này khá là mới mẻ, đó là cái tổng quan của mùa sự kiện. Khi mà ở đây game có bổ sung cho các bạn một số vị tướng có thể phù hợp với các bạn tùy từng giai đoạn trong game. Ví dụ như đây là mùa 1 các bạn sẽ được hướng dẫn là sử dụng Richard và Charlie May ạ. Wow, tại sao lại bỏ Charlie May vào đây nhờ? Chết, game hướng dẫn như thế này là chết dở rồi. Richard với G thì mình thấy được nha, Charlie May ở đây thì hơi toang. Mình sẽ qua mùa 2 xem. Alex, ok, Alex là một vị tướng bộ binh có thể nói ngon nhất rồi. Khan, cái này thì tùy cảm nhận của mỗi người thôi. Có người sẽ bảo là Khan phế, nhưng mà cũng có rất nhiều người fan của Khan. Thì cái này là cảm nhận của mỗi người thôi. Mình thì thấy Khan thực ra là solo rất là mạnh, chẳng qua là hơi Amita một chút. Saladin, ok, hướng dẫn mùa 2 khá ổn nha. Mùa 3 Võ Tắc Thiên. Chuẩn. Như vậy là chỉ huy đề xuất cho mùa 3 là Võ Tắc Thiên. Mình không nghĩ là cái đề xuất này là hợp lý lắm nha. Có lẽ là sẽ đúng với những kỳ thủ hoặc là bot thôi. Tommy Reed cũng là một vị tướng không đến nỗi là không dùng được. Và Edward, wow. Mình không chắc là những vị tướng này có thật sự là phù hợp với đa số người chơi ở K3 không. Còn qua mùa chinh phạt các bạn sẽ có Quan Vũ, ok. Nhưng mà Chandragupta này là mình thấy hơi toang rồi. Ở đây mình nghĩ là đổi thành hạng Vũ sẽ hơn. Artemisia cũng được. Bản anh hùng K, 8 phe xung đột này. Như vậy là không có sự thay đổi gì nhiều. Như vậy là dù là map nào đi nữa thì vẫn là hướng dẫn mùa chinh phạt là anh em chuẩn bị 3 con Quan Vũ, Chandra với Artemisia. Thì cái này mình cũng không có nhận xét gì nhiều. Mình nghĩ là cái Chandra này đổi sang hạng Vũ là ok. Và nếu các bạn đã lâu chưa quay trở lại game thì mình nghĩ là đây cũng là lúc các bạn cũng có thể thử đấy. Biết đâu các bạn quay trở lại game và các bạn sẽ thấy hứng thú hơn thì sao. Và quay trở lại tiết mục chính ngày hôm nay, đó chính là sự kiện 7.000 game. Thì các bạn có thể thấy là chúng ta đã có chuỗi sự kiện ở đây kéo dài trong vòng 5 ngày. Và các bạn sẽ làm những cái nhiệm vụ bình thường thôi. Chuỗi nhiệm vụ 5 ngày này mình thấy không bao giờ nó có thể gây khó khăn cho anh em cả. Khi các bạn sẽ làm những nhiệm vụ rất là đơn giản đấy mà. Và khi các bạn kết thúc chuỗi sự kiện này, các bạn sẽ nhận được cái tượng chỉ huy tím. Tượng chỉ huy tím này thì anh em nào mới chơi thì ok thôi, chứ còn dựa lâu như mình thì chắc cũng ít ai cần lắm. Sự kiện lễ hội Halloween, cái này thì chỉ là giới thiệu thôi, làm hẳn một tab để giới thiệu luôn. Quan trọng nhất chính là cái sự kiện đêm bí ngô này. Đây chính là sự kiện mà anh em chúng ta hay gọi là sự kiện 7k game, có thể nói là tiết mục chính của cái video ngày hôm nay. Khi mà các bạn có thể mở khóa cái mốc 7k game này để ăn được tất cả phần thưởng ở cái cột ở giữa. Và tổng số lượng chọc vàng nếu các bạn bỏ ra 7.000 game để mua và các bạn lên được cấp 25 thì các bạn có thể nhận được đây là 15 chọc này, 10 chọc là 25 chọc, 5 chọc là 30 chọc. Và trên cùng này 5 chọc nữa, tổng cộng là 35 chọc. Chính vì vậy sự kiện 7.000 game hay anh em hay gọi là sự kiện 35 chọc ấy là sự kiện mà có thể nói là ngon nhất game tính tới thời điểm hiện tại luôn. Và ngoài ra thì các bạn cũng nhận được rất là nhiều game thông qua cái sự kiện này. Và cái mốc 7.000 này là cái mốc ngon nhất rồi. Bên cạnh thì các bạn có một cái mốc 9,99 đô, mình cho là 10 đô đi. Thì các bạn sẽ nhận được cái mốc cuối cùng là 24 tiếng tăng tốc 3 cái. Và rất là nhiều cái vật phẩm khác. Nhưng mà đa số là các bạn sẽ nhận được cái kẹo Halloween này. Thì có lẽ là cái gói này sử dụng cho những người mà các bạn ít có thời gian. Và các bạn gọi là những người nạp tiền vào game ấy, thì các bạn có thể nạp thêm cái mốc này. Các bạn sẽ thêm những phần quà. Nhưng cái mốc 10 đô này nó không thật sự ngon nếu các bạn so với mốc 7.000 game. Và nếu các bạn mua cái mốc 10 đô này
thì các bạn vẫn phải farm bình thường để lấy cái kẹo Halloween để các bạn trang trí cái cây này thì mới lên được cấp 25. Chứ nếu các bạn chỉ mua riêng cái gói 10 đô này và các bạn vẫn không farm để lấy cái kẹo Halloween này thì các bạn vẫn không thể lên được cấp 25 đâu nhé. Và về cách để kiếm được kẹo trang trí này thì các bạn sẽ ấn qua cái tab sự kiện là bữa tiệc bí ngô này. Cái này thì anh em quá là quen thuộc rồi. Các bạn sẽ làm những cái nhiệm vụ thu thập tài nguyên trên bản đồ này, thu thập tài nguyên trong thành phố và đánh người man rợ. Các bạn sẽ nhận được cái rương bí ngô, và khi các bạn mở rương bí ngô thì các bạn sẽ nhận được cái kẹo Halloween. Và cái kẹo Halloween đó các bạn sẽ sử dụng để nâng cấp cái bí ngô của các bạn lên. Và có một cái lưu ý sự kiện này, đó là gần đây thì có vẻ như cái việc mà các bạn thu gom tài nguyên ở trên bản đồ ấy, mình thấy là cái số lượng rương các bạn nhận được nó khá là ít. Nó ít hơn khá là nhiều so với hồi trước. Hồi trước các bạn gửi ra chỉ cần thu thập 80.000 tài nguyên trở lên rồi các bạn kéo về là các bạn có thể có tỷ lệ nhận được rương rồi. Nhưng hiện tại thì tỷ lệ ra rương khá là thấp. Nhưng bù lại thì cái việc mà các bạn thu gom tài nguyên trong thành phố của các bạn ấy, nó cho các bạn nhiều rương hơn. Vậy nên anh em phải cố gắng mỗi ngày dành ra một chút thời gian, thường thì khoảng 15-30 phút thôi. Các bạn vào, các bạn thu thập tài nguyên trong thành phố một lần là đã ok, là các bạn đã nhận được rất là nhiều rương rồi. Và nếu mà anh em nào mà có những cái búp tăng tốc độ sản xuất tài nguyên trong thành phố ấy, thì nhớ cắn nha. Các bạn sản xuất nhanh hơn thì cái tỷ lệ ra rương có lẽ nó cũng sẽ cao hơn đấy. Còn cái đánh bại người man rợ này thì mình khuyên thật các bạn, đó là các bạn đến ngày cuối nếu như mà cảm giác là thiếu ấy thì các bạn hãy đánh man rợ chứ không nên xả AP như những ngày đầu. AP các bạn có thể sử dụng để cho những event khác nó tốt hơn, ví dụ như là những chuỗi sự kiện pre-KVK hoặc là trong KVK, hoặc thậm chí là các bạn đánh những cái con KH trong KVK ấy, mình nghĩ là nó cũng hay hơn rất là nhiều so với đánh man rợ. Còn đương nhiên nếu các bạn có thời gian, các bạn có những con tướng kéo man rợ, ví dụ như là Richard G hoặc thậm chí là Zenobia Thedora, một cặp đôi mà mình nghĩ là có thể rẻ hơn rất là nhiều nhưng mà kéo man rợ thật sự rất là lâu, để tận dụng cái việc đánh man rợ rơi ra cái rương này. Và cũng trong đợt sự kiện Halloween lần này các bạn sẽ có thêm cái sự kiện đua với thời gian, khi mà ở đây các bạn sẽ sử dụng đội quân của các bạn để đánh man rợ ở trên bản đồ trong một khoảng thời gian cố định. Và các bạn đánh được càng nhiều man rợ thì các bạn càng nhận được nhiều điểm. Thì thật sự nếu mà nói về cái sự kiện này, đây là một cái sự kiện mà mình có thể nói là gần như là duy nhất trong game mà các bạn có thể tương tác với những người chơi khác trong game để cả hai cùng đua và lấy được cái top cao nhất. Bởi vì cái chuỗi sự kiện này các bạn chỉ cần đơn giản là các bạn chạm vào con man rợ thôi là các bạn đã được tính điểm rồi. Miễn là sao con man rợ nó chết, như vậy các bạn có thể kéo team khoảng 2 người và 3 người. Mình nghĩ là team 2 người là khá ok. Các bạn cầm 5 đạo kỵ để các bạn có tốc độ di chuyển cao nhất, hoặc nếu các bạn là bot, các bạn có 6 đạo 7 đạo thì các bạn cầm cái số lượng đạo nhiều nhất và cố gắng cân bằng cái tốc độ chạy giữa các đạo, tránh trường hợp mà các bạn cầm ví dụ như là 3 đạo kỵ ở 2 đạo bộ đi thì có thể những đạo bộ sẽ chạy chậm, các bạn sẽ không được nhiều điểm và các bạn sẽ đi ra bản đồ cũng như là kiếm những cái vị trí mà nó nhiều man rợ. Đây mình ví dụ như ở đây này, thì ở đây, ngay ở đây thôi mình đã có một cái khá nhiều man rợ. Đương nhiên là cái man rợ 8, man rợ 9 này ấy, thì cái lượng điểm các bạn nhận được nó thấp lắm. Các bạn vào map KVK các bạn đánh sẽ được nhiều điểm hơn. Thì cái sự kiện này ấy, các bạn chỉ cần nhặt cái cục rune tăng tốc độ chạy, cắn hết tất cả các búp tăng đam lên. Và nếu các bạn có nhiều người ấy, thì các bạn không cần phải quan tâm đến cái việc gọi là đánh làm sao để man rợ chết nhanh, bởi vì các bạn chỉ cần có khoảng 2 người thôi là các bạn đánh man rợ chết cực kỳ nhanh. Quan trọng ấy là các bạn kiếm được những cái bãi man rợ nó thật là đông và các bạn sử dụng, tốt nhất là sử dụng 5 đạo kỵ binh để chạy nhanh nhất là mình nghĩ là ok nhất. Và cuối cùng là ở Kingdom 1002 các bạn sẽ tiếp tục có thêm cái sự kiện cuộc đột kích của Ceroli. Đây là một cái sự kiện thực ra rất là đơn giản thôi. Các bạn sẽ đánh con boss Ceroli cùng với 12 người chơi khác thì phải. Mình không nhớ cụ thể nhưng mà rất là đông người chơi. Và chuỗi sự kiện này thật sự vô cùng đơn giản luôn. Các bạn cứ vào đánh, một ngày các bạn sẽ đánh vài lần ấy, nó sẽ hồi qua một cái điểm, mình sẽ tạm gọi là cái điểm năng lượng đi. Và cái số lượng phần thưởng nhận được từ cái sự kiện này cực kỳ ngon. Anh em nhớ vào game để có thể đánh và không bỏ lỡ những cái điểm của cái sự kiện này nhá. Và khi mà các bạn tham gia vào cái chuỗi sự kiện đêm bí ngô này thì khi các bạn đạt cấp 17 các bạn còn nhận được thêm một cái skin nhà tím miễn phí nữa với cái tên gọi rất là hay, trang viên linh hồn, cộng phòng thủ kỵ binh 5% và trừ sức mạnh bộ binh 5%. Mình sẽ không nhận xét được ở đây là một cái skin nhà thật sự ngon hay không, bởi vì nếu như mà anh em mới chơi thì các bạn rất ít chơi kỵ binh
Và các bạn cũng đã có một cái skin nhà 1,5 triệu nếu mà các bạn ở server mới ấy, cộng chỉ số cho kỵ binh rồi. Và mình thấy là nó cũng khá là đẹp. Và chắc chắn là skin nhà này sẽ không phù hợp với những bạn nào mà đang chơi kỵ kẹp bộ rồi, bởi vì các bạn sẽ bị trừ thêm 5% sức mạnh bộ binh nữa. Một chỉ số rất là ngon đối với không phải chỉ riêng bộ binh mà kể cả với kỵ với cung. Như vậy thì các bạn đang định làm gì với 35 chọc vàng miễn phí trong đợt event Halloween lần này? Và các bạn nghĩ rằng các bạn có thể lên được cấp độ 25 trong vòng bao nhiêu ngày đây? Thì có thể bình luận ở phía bên dưới nha. Và video của mình đến là kết thúc rồi. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.